Đây là lần đầu tiên mà mình ăn tiệm sắm ở Cabin, một trong những nhà hàng bán tiệm sắm và món hoa đắt đỏ nhất tại Sài Gòn. Ở đây nếu mà xét về giá vé buffet, họ bán còn mắc hơn cả bên Levi's hay là Youchu nữa các bạn. Và cả lý do khiến mình lựa chọn Cabin cho nội dung tuần này cũng rất là thực dụng luôn. Đó chính là nhà hàng đang có chương trình giảm giá 50% cho giá vé buffet trưa ngay trong tháng 3 này. Nên mình đã tranh thủ đi ăn thử coi là nó có xứng đáng với giá vé cao nhất Sài Gòn không nhé. Và thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Mình đã có mặt tại vòng xoay công trường Mê Linh hướng về phía khách sạn Renaissance Riverside Sài Gòn. Đây là một khách sạn 5 sao ha, và nó cũng có một vị trí có thể nói là đắc địa bậc nhất của khu vực trung tâm quận nhất. Hiện tại thì mình đang bước vào từ phía cổng chính của khách sạn nằm ở đường công trường Mê Linh và được một anh doorman rất là dễ thương mở cửa, cũng như hướng dẫn mình lối lên của nhà hàng nằm ở phía bên tay trái quầy lễ tân. Trước mắt chúng ta chính là nhà hàng Cabin đó các bạn. Nếu mà phát âm theo chữ viết thì mình có thể đọc là Cabin, có nghĩa là khách quý ha. Còn về mặt không gian thì nhà hàng vẫn được thiết kế theo phong cách Đông Dương quen thuộc với tông nền trắng, bàn ghế gỗ nâu và kết hợp với một vài chi tiết hoa văn đơn giản. Đây là bàn ăn của tụi mình trưa hôm nay, một cái bàn tròn ở giữa một gian phòng sáng nhưng không quá rộng rãi. Bên trên thì các bạn đã set up sẵn gần như là đầy đủ khăn ăn, dĩa ăn và một số gia vị cơ bản. Thực sự thì mình không thích chỗ ngồi này lắm, nó tạo cho mình cảm giác mông lung và nằm ngay cạnh lối đi. Nhưng hiện tại thì mình cũng không còn sự lựa chọn nào khác. Còn đây chính là menu buffet trưa của nhà hàng, mình đếm đâu đó chừng 40 món thôi. Một nửa trong số đó là tiệm sắm và một nửa còn lại sẽ chia đều cho các món súp, chiên, xào và tráng miệng. Món ăn đầu tiên mà mình gọi hôm nay sẽ là một chén súp hải sản chua cay với một bình trà bông cúc Bủ Lĩ, có giá 160.000 một bình. Cái này là mình gọi riêng nha, chứ không có nằm trong giá vé buffet. Và nếu các bạn thường xuyên coi mình đi ăn tiệm sắm thì trà cúc Bủ là loại trà mà mình luôn ưu tiên lựa chọn. Thứ nhất là vì nó rẻ, thứ hai là nó dễ uống và thứ ba là nó hỗ trợ tiêu mỡ và điều vị khá tốt mỗi khi chúng ta ăn xen kẽ nhiều loại hương vị khác nhau. Như hiện tại là mình đang ăn một chén súp hải sản chua cay có chất nước súp và độ sệt mà cá nhân mình đánh giá là rất hợp với gu của mình. Họ không có lạm dụng bột năng nên khi múc khi ăn, cái phần súp nó cũng không có bị dính miệng hay là dính muỗng. Độ chua cay là khá nhẹ nhàng, chua rồi mới tới cay và động lại là vị ngọt ngọt, giòn giòn từ các loại hải sản và nấm mèo sắc sợi. Đây là một món khai vị mà mình thấy nó vừa lạ miệng nhưng cũng rất ngon. Và món kế tiếp là tôm chiên tàu hũ kỳ. Ở đây họ còn có rắc thêm một lớp mè ở bên trên nữa ha. Lớp bên dưới thì mình thấy không có và nó hơi bị bóng dầu một chút, nhưng khi ăn thì nó vẫn có một độ ráo khá ổn. Tôm thì mềm và ngọt, còn tàu hũ kỳ thì được cuộn lại và chiên rất khéo. Điểm trừ là mè hơi nhiều và nó lấn át đi cái hương thơm của tôm lẫn tàu hũ kỳ luôn, nên món này mình không có đánh giá cao. Chuyển sang các món ăn tiếp theo như xíu mại hay há cảo thì được nhà hàng ra món từ từ. Tuy đợi hơi lâu nhưng được cái ăn như vậy thì mới thưởng thức được hết cái hương vị thơm ngon của các món tiệm sắm. Như ở đây là các bạn đã ra theo yêu cầu của mình về số lượng là 2 cho bánh cuốn tôm và bánh xếp than tre. Còn há cảo và xíu mại thì mình gọi mỗi thứ 3 viên, các bạn đều làm rất chính xác. Đặc biệt là phần xíu mại ở đây mình đánh giá rất cao nha. Viên xíu mại được gói rất chắc và nắn rất đẹp với màu vàng tươi. Đi cùng với đó là một lớp trứng cá đỏ Âu và một miếng sò điệp khô được để ở kế bên. Về hình thức thì mình cho nó 10 điểm, kết cấu cũng 10 điểm và chất thịt khi ăn cũng 10 điểm. Không hề có một khoảng trống nào bên trong nhân. Độ ẩm thì cực kỳ cao và nhân tôm thịt được quết và nó là rất dẻo, rất mềm và rất chuyên nghiệp. Bên cạnh nước tương hay tương ớt thì nhà hàng còn giới thiệu mình thêm một loại giấm đen để pha chung với nước tương ăn nó sẽ đậm đà hơn. Mình có thử luôn với xíu mại thì thấy đúng là nó đậm vị hơn hẳn các bạn. Nói chung là rất có lý bởi cái hương thơm của tôm thịt lúc này sẽ được cái hơi nồng của giấm đẩy lên tới mũi, rất tuyệt vời. Còn xứng này chính là há cảo ha. Về hình thức thì nó có vẻ lạ hơn so với những nơi khác, nhưng khi ăn thì mình thấy cũng bình thường. Nhân tôm tươi, ngọt và có mùi thơm hải sản đặc trưng với vị giòn mặn của trứng cá và hương thơm từ ngò. Phần vỏ than tre thì mình không thích cho lắm, cái này thuộc về yếu tố cá nhân chứ không phải là nhà hàng làm tệ hay là dở gì đâu nha. Lớp vỏ này vẫn rất mềm mịn và dễ tan, khá ổn. Bánh xếp hẹ thịt cua thì cũng vậy, mình không có ấn tượng quá nhiều bởi khi cắn vào mình nghe toàn là mùi hẹ và chỉ cảm nhận được phần thịt cua thông qua cảm giác ăn chứ không hề nghe được hương thơm nào khác. Bánh cuốn tôm tươi thì mình thấy cũng bình thường, chất lượng nó vẫn hơn một số nhà hàng tầm trung khác nhưng chưa được đầy đặn lắm như bên Youchu hay Crystal Chay xanh. Nếu mà họ cải thiện được phần vỏ mỏng hơn 10% và phần nhân giòn hơn một chút thì mình nghĩ là dĩa bánh cuốn này sẽ ngon hơn rất nhiều. Vì cơ bản là cái chất nước sốt ở đây nó có cái vị mặn mặn, ngọt thanh rất đặc biệt mà không đâu có được. Ăn được nửa buổi thì mình có nhờ các bạn nhân viên hỗ trợ mình đổi sang một bàn trống khác để ăn được thoải mái hơn thì các bạn cũng đồng ý và hỗ trợ tụi mình rất nhanh. Với các món ăn cũng được ra ngay sau đó như sủi cảo Tứ Xuyên, gà cung bảo, sườn heo chua ngọt và một số món xào đặc sắc của nhà hàng. Tới lúc này thì mình mới nhận ra Cabin điểm mạnh là nằm ở bếp chảo các bạn. Hầu hết những món ăn có liên quan tới nước sốt ở đây đều rất xuất sắc và dễ ăn.
Đơn cử như món sủi cảo Tứ Xuyên, phần sủi cảo thì bình thường thôi, nếu không muốn nói là có quá nhiều hành, nhưng phần giấm đen đi cùng mới thực sự là chân ái. Nó có vị chua, mặn, cay nồng rất là hài hòa và dễ chịu. Gà cung bảo thì cũng rất ngon, với từng miếng thịt gà được cắt nhỏ rồi xào với ớt xanh, hạt điều, hành tây và hành lá. Vị chủ đạo của món ăn này sẽ là vị ngọt nhẹ và hơi nồng đi cùng với những miếng thịt gà có độ giòn như thạch rau câu. Ăn thì nó hơi lạ miệng một chút nhưng nó đã khiến mình gắp không ngừng. Heo xào chua ngọt kiểu manho thì càng xuất sắc hơn với những miếng sườn heo được lóc xương, chiên giòn rồi xào lại với một loại sốt chua ngọt đậm đà nhưng không quá gắt. Khi cắn vào thì tất cả những gia vị được tẩm ở phần bột nó sẽ tan ra và thấm ngay vào lưỡi mình, tạo nên một cảm giác ăn khá là mạnh mẽ, rồi làm dịu lại thông qua độ ngọt và mềm mại của miếng sườn heo, khá hay. Các món ăn còn lại như măng tây xào củ năng hay là tôm sốt tiêu đen mình đều có một trải nghiệm tuyệt vời, bởi những nguyên liệu này đều được nhà hàng tuyển chọn vô cùng tươi ngon và kỹ năng kiểm soát gia vị cay, nồng, mặn, ngọt của nhà hàng mình phải công nhận là rất thượng thừa. Riêng bánh xếp Thượng Hải, một món ăn nhẹ mà mình gọi thêm vào cuối buổi thì mình không đánh giá cao, bột họ làm quá dày, nhân thì không thơm và ăn thì nó hơi bị nhão một chút. Và cuối cùng là các món tráng miệng mình gọi chè xoài bưởi và rau câu kỷ tử củ năng, hay nơi khác còn gọi là dương chi cam lộ và bánh quế hoa. Với chè xoài bưởi họ làm có vị xoài khá rõ ràng, xoài ngọt, bưởi cũng ngọt và vị chua là họ sử dụng vị chua của dâu, nên món ăn này mình thấy rất sáng tạo và có phần tươi mới hơn nhiều so với những nơi khác. Rau câu kỷ tử củ năng thì bình thường, ăn tạm được chứ cũng không có gì nổi bật. Và kết lại, mình đã có một trải nghiệm nói chung là tạm ổn đối với nhà hàng Cabin. Các món ăn ở đây tuy không quá nổi trội so với các nhà hàng có cùng phân khúc, nhưng chất lượng thì rất đồng đều, dịch vụ cũng tốt và vị trí thì cũng rất dễ tìm. Mình đặc biệt đánh giá cao các món ăn như xíu mại hay là sườn heo chua ngọt ở đây và cực kỳ hài lòng với cách định lượng khẩu phần ăn của nhà hàng. Các bạn rất là có trách nhiệm và đã giúp tụi mình có một bữa ăn vừa no mà không hề bỏ phí thực phẩm. Và nếu có quay trở lại thì mình nghĩ là mình sẽ ăn gọi món thay vì buffet, vì với mức giá loanh quanh 1 triệu đồng, mình hoàn toàn có những lựa chọn khác đáng để cân nhắc hơn. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất, review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại!